kan lo ni chuan tuna chuan sphere kan nei na ni sphere kan nei a volume surface area chu ka hil pia to chu tro 4 pi r square ani ka chu hil to chu lan pi r square chu ge area of circle ni tro area of circle enu la hai sphere chu ma hian circle lian phei ber chu alai ta kai lo ni ani em he tin lo sphere enu la tin kita sui ni tro don he la alai ya apply dara a sui chore ani em chu bang chuan alai ya lian ber hi ngo sphere a khat a diameter ta ula tin a diameter la chuan he lai sei ber don em the longest chord lies at the middle ani em chu mi chu end out the sphere ni chuan will be a circle ani em a circumference kan tala chuan khamilian ber ti ta kha circle kha ila chua chuan a area chu pi r square ni area of the circle radius is here at a lian lo ya amaro chu in sphere ko dik do bang radius si ai dik ta lo bro ani em imagine me what is the area of the middle part of this circle pi r square so I can have a parabola ko de ke he ta ke sa ni ma se it will not be the same radius tro radius ni lo ma se ta chu man soi tum ta ka ro chu alai ta ka circle long kha ni ta ni chu experiment ten ba ya ka soi tong kan jo le lu te kan khu ka le kha kha tro circle se kan se kan a be he ka ke lo a lo chu chi ni a pong te lo chi tro a kip chi ne chu ba a ku re lo chi na chỉ để cái ngoài đó, tiếp cái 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 bel thì là in ball, example là ball football tên này á, cái đó in này football tên này á, tin basketball tên này á, diameter khá là ula, diameter khá là ula, chuẩn bị tiền chân lệ khá, sao ta xem rồi, radius mong khá, chút tiền đó, chuan chu mà lên ra tìm cho đâu này sao cả, chút tiền biết chút pani là chặt để vạch là mo super blue mo gomin mo I balloon khan mo bola khan no bella mang ta chia chia chu ro mi lo ko te kan bel chuan curve khan effect mak lo pro ani an ma te po fam lo ani na ma bel te ngai chu I bel chuan engza ge I ma mo a area siam nan 4 pi r square here I need how many circle 4 circle in tiệt thấp hay tiệt phách khi pali để chia gan 4 pi r square circle pali là siam thei a chung do lo lo thei kan ti lo tro a tuam na a ko la chau kha chu dia ben chu surface area kan ta ni total surface area curve surface area ne vela wa surface area chu a nei chu le chu me do to a se kha ka si le do na ni hay hi nge cone a base radius ng China a base against circle on it draw ano yan I relate that to the a formula kan how we come up with the formula ka in ang chok nge yan ka shi fi ti chewa chu in chen cha ve thau ti nga draw ni lu wa ko chen chu mai tu na chang ko chu mai ti ya diameter ya one circumference tro se he circle la circumference oma ni la tunan dei bela the sphere curve surface area total surface area chuan he it consists of again height he radius chuan he stand height l thiam tro chuan helai chung kha heavy a base a base of a cone is a circle again a base I think circle over two bang chuan radius chom mo bang in helai circle 2 total surface area chuan pi r square i bel do ti na ni plus beta me a curve fa kila chu lo clear da kan zero do ni chuan pakhat le solid Chứ có thua năng nhiên example các bài đồn rồi hay hi này ring cylinder right circular cylinder họ cũng để đồ đó hay về thông chuồn base exam như này it consists of two base điểm chúng lẽ ngoài ai ăn chia
chuan right circular cylinder an ti a du teu nin don ya formula dan siam chok ni ni lo height oh hey height hey for height oh so annular cylinder chuan radius there height ani ya cone chuan radius height and stand height ani ya cylinder chuan sphere chuan radius ani ya radius chim a height ko ti don height ko diameter thon ani ya ti zong la radius ko i di ti thea a san zo te ko ni te height diameter thon ni in mu ti ame diameter thon ni na hi ti zong la hai center atanga apil hi nge ka radius ni when radius ma chu here diameter chu enge di be thai height of a sphere kim chi ti ame ma se see and radius is equal to height. Radius is equal to half of the height. And then sphere akian radius to put to a san zong chan le ajike. Anyway, ai na hore. Ju dia mem diameter le height in tiap tina. Ijiang. What is this? What is this? This part is called the diameter. And this part is called the diameter. And we can also call it as a height. So diameter is equal to height. Zero. Height ang kan soi don so la diameter se so ha thau thau pa ni ke. In ma ne ka oh ka soi na chan chu he ta hi ni do ni. Formula ka se thau hi in wang ni a lo ni. Oh, in wang ni formula a lo ni. Oh. Chuan hey en a volume ni kan soi don surface area ka chuan chiang to do. Soi ka fa khamai to do surface area ni ka to. Hey po hi pi r square sa ka hin sang nge le oh chu ban sa formula ko ka shin ka ne draw 2 pi r h kan ti draw chuan a volume to 2 pi r square h again volume of cylinder to 2 pi r square h got it again Iglo, nghe pi r square a. Châu, có tên ôn ý biết lâu thôi à, bùi mình nói tụ. Pi r square a thì đó. Chuông cái sợi tổ anh thấy ngó volume nghe. Cái gì? Volume of cylinder. Cylinder volume mà chú cái lâu. Pi r square h cubic unit anh em. Radius bằng gì đấy? Hai phải chú cubic unit. Cảm ơn chân chết tổ. Chuông cái sợi khác. Cylinder chu ma hian het yen ka ta chuan en la tiang nge ho cylinder hi mun engza ka chen 1 2 3 ani yan chu wang chuan volume of cone hi la chang ta ni 1/3 mun thuma chana mun khat off tu nge cylinder ani yan cylinder volume mun thuma chana mun khat pi r square h ati thiam chu ni thiam ma ta digem 이만 쳤대. 주한 똑같이 가는 돈이 4/3 pi r cube 4/3 pi r cube 아니 약간 소리 돈 volume of sphere 좀 있는 게 4/3 카로 줘. 이 소리네. 근데 이게 네. 왜 하는 거? em nhớ về lại tốt. Cái đó thêm chú anh đi em. Cô chụp bên này đâu rồi. Bóng về lại tốt. Bùm nó liên tục. Ok. 4/3 pi r cube. Nó tiếng r cube là gì đây? Anh ấy ta cả cho được không? 4/3 pi r square h. How many à? But h này cái nằm cái gì khác? Height cái chú, em là height thiên đâu? Diameter. Radius các bạn đủ vàng in. R cube của thằng đồn. Biết chưa em? Cube khai lấy bằng này cái gì đó là vàng. R square có khai lấy đâu? H and R cube của mình chẳng được. Chú cho anh nghe cái mũ chùa cái chú ăn cái gì đó này. Hay hi volume of sphere formula này mà. Say 4/3 chú improper fraction này. Cái nào? Volume of sphere cho chùa đàn chú. Volume of sphere chú. Lúc đó là đâu? Sphere đen này hi. Practical in. Hi anh nghe formula mũ chùa này cái experiment thì vector thì sẽ đủ. Chú volume of cone. Volume of cone chưa?
một mấy điểm rồi volume of cone plus sphere xiêm thì tụ chuan volume of cone tăng lên here derivation of volume of sphere to volume of cone akhat chau ni lovin ani ani ta yo he no asai bian lukte he no la bo asai ba he no la here on ani ani ibet chun ti no dro ne ma se sphere la siam lo dro sphere siam lo chu azum hi nem pe ra ngai le ne ka nem pe lo din amum thei tu han ka tu lo tan he chula tak chu volume of cone plus volume of cone pakhat pahni bel ne ai tu chu bang chuan 4/3 pi r cube ka chuak tina lo ta se in pom thei em luk ten han study thole ngo ani han ngai tu ve dom chin deu khi atikem ti ka min han proof sak thole sar ka mu thei lo wa bel chuan 2 times we do only 2 times 1/3 pi r square a along ni ta nga a chi nga convert thei tha 2r rm in case of sphere in a sphere height is equal to 2 times the radius the length of radius draw radius pani equal kha height chok but sphere to height can so equal the hemisphere to height ron the chia but it is equal to the radius tonian in muthiam hey this is a hemisphere draw sphere chan when hey radius nia hey po radius no me a height becomes a radius oh sphere san zo chu ka ti halo phil mum re re san no ma chu nga lo ting ati diameter te kan ti draw tu chu a diameter chu a san zo so ni en ren dan oh chu ba en ta chi lo ta hian en oh hey ya ma mo tha don oh 2 times 1/3 pi r square into 2r liền draw ai ô anh thấy rồi lại tôi cũng phải học chúng là bằng gì cả không phải cắt dây như mình học back then chữ số thế này chú ô anh một chuyện nào anh không thể phát tăng đó không phải cắt như là cái gì cả ô rồi như thế cho các bạn gì cả anh biết trò thấy không phải chua volume of sphere volume of sphere formula chua đàn cái sợi đốn cái nó đấy volume of sphere to cone volume of cone diang cone hi ai nang chia mặt lì này là chuang tùy là nó ăn muối chia lại sphere này tên chia như thế em radius in hả r into vector radius in hả đi oh như thế em thế lại sao cả số tiền oh unit à thằng này chú bảo chú anh cần em chú anh này volume of cone plus volume of cone này bằng số là chú volume of cone to 1/3 pi r square a chiniya hạt bel chuan 1/3 pi r square a chiniya ibel chuan tin rai lagi bel chuan hi sak chi le 2 times 1/3 pi r square h2 and kan ti thekha 2r kan ti langa 2 times 1/3 pi r square into 2r nian dua number le number 2 to the 4 phải đâu kiếm này rồi xin cái gì ấy xin pha thế tập đi cái gì là sao thế nào tốt nó tốt thì thôi nó xin sao đó John em nói đấy 2 times 2 to 4 4 1 is 4 4 by 3 pi r square into r2 r cube muốn thì con formula với tôi là bằng formula tổng số là chút hiếm tại được thà vẫn lộn muốn tập em thì khá mấy thằng tổng đồng người ta xem thì nó bắt đầu everything is proof oh in mana man tổng đồng